Thưa quý vị, xe xanh, phương tiện không phát thải có thể nói là chủ đề đang được quan tâm nhất trong thời gian qua tại nước ta. Phần là vì thị hiếu của người dân đang dần thay đổi, phần cũng là vì giá nhiên liệu đang tăng phi mã. Và nếu bạn đang muốn tham khảo cho mình những mẫu xe điện mới nhất có thể được giới thiệu với thị trường trong nước trong thời gian tới, quý vị hãy đừng rời mắt khỏi màn hình bởi những thông tin hấp dẫn nhất về triển lãm ô tô quốc tế Bangkok sẽ có ngay sau đây. Bất ngờ và đầy những choáng ngợp. Đó là cảm xúc của người tham dự trong ngày khai mạc triển lãm ô tô quốc tế Bangkok lần thứ 43 với chủ đề Cùng tiến bước, khi phần lớn những chiếc xe được công bố tại đây đều là xe điện hóa, được trang bị nhiều công nghệ tân tiến. Hãy cùng nhịp sống ô tô tìm hiểu những điểm đặc biệt xuất hiện tại triển lãm ô tô lớn nhất Đông Nam Á này. Được tổ chức thường niên từ năm 1979 tới nay, triển lãm ô tô quốc tế Bangkok là nơi thường xuyên xuất hiện những mẫu xe gắn liền với thị trường và gần như chắc chắn sẽ ra mắt tại khu vực. Diễn ra trên diện tích hơn 170.000 m², triển lãm năm nay quy tụ sự góp mặt của hơn 37 thương hiệu, bao gồm ô tô, xe máy và dịch vụ phụ trợ. Đặc biệt, trong triển lãm năm nay, có tới hơn 20 mẫu xe điện được công bố. Trong triển lãm năm nay, khách tham dự bày tỏ sự quan tâm rất lớn tới xe điện, không chỉ khách hàng. Những nhà sản xuất cũng rất tích cực giới thiệu những mẫu xe điện mới. Tôi nghĩ xe điện sẽ càng phổ biến hơn trên thị trường và không còn quá xa lạ với người tiêu dùng sau sự kiện này. Chúng ta có ở đây rất nhiều phân khúc xe điện khác nhau, từ bình dân cho tới cao cấp. Và tôi nghĩ đây là cơ hội rất tốt để khách hàng trải nghiệm những mẫu xe điện đó. Một số mẫu xe nổi bật xuất hiện tại triển lãm có thể kể đến như sự ra mắt của BMW i4, MG ZS EV hay Volvo C40 Recharge. Ngoài ra, những mẫu xe lai điện được dự đoán sắp về với thị trường Việt Nam như Honda HR-V, e-HEV hay Nissan Kick e-Power cũng xuất hiện và thu hút nhiều sự quan tâm của khán giả. Một mẫu xe nổi bật của chúng tôi đó là chiếc xe lai điện Nissan Kick với công nghệ e-Power. Thái Lan là quốc gia thứ hai sau Nhật Bản sản xuất chiếc xe này. Khi bạn vận hành chiếc xe này, bạn sẽ được trải nghiệm tính năng của một chiếc xe thuần điện mà không cần lo ngại tới sự bất tiện của việc sạc điện. Vì với công nghệ này, chúng tôi sử dụng một động cơ xăng để tạo ra nguồn điện vận hành cho xe. Sự xuất hiện của những mẫu xe điện hóa tại triển lãm được cho là phù hợp với bối cảnh chính phủ Thái Lan đang thúc đẩy quốc gia trở thành trung tâm sản xuất xe điện của Đông Nam Á, với mục tiêu sản xuất ít nhất 360.000 xe điện trong 5 năm tới. Bên cạnh việc đưa ra những chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nước ngoài đầu tư sản xuất ô tô điện tại Thái Lan, đất nước Chùa Vàng cũng tích cực hỗ trợ thúc đẩy nghiên cứu, đổi mới sáng tạo để từng bước làm chủ công nghệ xe điện. Triển lãm ô tô quốc tế Bangkok International Motor Show năm nay là nơi để những chiếc xe điện lên ngôi. Tuy nhiên, đây không chỉ là đất diễn cho những mẫu xe điện hoàn toàn mới, đây còn là nơi dành cho những chiếc xe điện hoán cải từ xe nhiên liệu truyền thống. Chúng tôi hoán cải chiếc xe máy Vespa cổ điển này từ một chiếc xe sử dụng nhiên liệu xăng truyền thống thành một chiếc xe điện hoàn chỉnh. Để hoán cải chiếc xe máy cổ này trở thành xe điện, người chủ xe đã sử dụng nguồn pin 48V có công suất 22W. Chiếc xe có thể vận hành lên tới 80 km cho một lần sạc đầy và có thể di chuyển với vận tốc tối đa khoảng 80 km/h. Đây là một cuộc thi sáng chế được tổ chức bởi nhà nước với nhiệm vụ là hoán cải những chiếc xe cũ thành xe điện hóa. Và chúng tôi là một trong những người tham dự cuộc thi đó và được lựa chọn trong danh sách thí sinh để đại diện tham dự triển lãm ô tô quốc tế Bangkok. Tôi có mong muốn đưa những sản phẩm này ra thị trường vì những chiếc xe như thế này cũng đã rất quen thuộc với người Thái. Đây tuy là một thị trường ngách nhưng lại vô cùng tiềm năng vì đối với những người có cùng đam mê, họ sẽ không quan tâm quá nhiều tới chi phí. Đối với người Thái, những chiếc xe điện hoán cải không chỉ dừng lại ở đam mê hay sở thích, càng không chỉ áp dụng cho phương tiện nhỏ như xe máy, đây còn là một hướng đầu tư cho tương lai của chính phủ. Đơn cử với doanh nghiệp này được đầu tư bởi nhà nước để phát triển dự án hoán cải những chiếc xe tải lớn trở thành xe chạy điện. Hiện tại có khoảng 8 triệu chiếc xe tải đang vận hành tại Thái Lan và những người chủ xe nếu chưa muốn xuống tiền để mua một chiếc xe mới thì có thể có lựa chọn dịch vụ hoán cải xe điện của chúng tôi. Chúng tôi có thị phần của riêng mình. Rất nhiều khách hàng của chúng tôi rất vui khi lựa chọn phương án xe điện hoán cải để làm quen trước khi chuyển đổi hoàn toàn sang sử dụng xe điện hóa. Chia sẻ với chương trình, tiến sĩ Wimon Sanum, đại diện của dự án cũng cho biết,
Một trong những khó khăn của việc phổ biến ô tô điện hoán cải trong thời điểm hiện tại đó là chi phí pin còn khá cao, chiếm khoảng 30 đến 40% chi phí của cả chiếc xe. Tuy nhiên, các kỹ sư cũng đã tìm ra một hướng phát triển cho riêng mình, đó là giải quyết một vấn đề mà khách hàng đang gặp phải khi sử dụng xe điện nhập khẩu, đó là dịch vụ hậu bán hàng. Một vấn đề khi chúng ta nhập khẩu những chiếc xe điện từ nước ngoài là những trở ngại của dịch vụ hậu bán hàng. Vì rõ ràng là chúng ta không thể can thiệp vào phần mềm hay những giao thức mã hóa của chiếc xe. Vì vậy, dự án của chúng tôi không chỉ dừng lại ở việc thiết kế một bộ chuyển đổi nhiên liệu, mà chúng tôi còn phát triển những giao thức mã hóa, phát triển phần mềm bên trong chiếc xe. Và chúng tôi nghĩ điều này đem lại giá trị rất nhiều cho nền công nghiệp ô tô Thái Lan trong thời kỳ chuyển đổi từ xe nhiên liệu truyền thống sang xe điện hóa. Ngành công nghiệp ô tô Thái Lan đang trong quá trình chuyển đổi công nghệ từ ứng dụng động cơ đốt trong sang sử dụng động cơ điện. Triển lãm ô tô quốc tế Bangkok đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy và tăng tốc quá trình chuyển đổi này bằng cách đưa ra những chiếc xe điện đến gần hơn với người tiêu dùng. Với việc Thái Lan đặt mục tiêu sản xuất khoảng 260.000 xe điện sử dụng trong nước và 100.000 xe điện xuất khẩu trong 5 năm tới, những quốc gia lân cận như Việt Nam được dự báo sẽ sớm đón một làn sóng xe điện nhập khẩu từ Thái Lan trong tương lai không xa. Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam dự báo nước ta sẽ có khoảng 1 triệu xe điện hóa vào năm 2028 và cùng với cam kết về khí thải tại Hội nghị thượng đỉnh về biến đổi khí hậu Liên Hợp Quốc COP26 thì hy vọng rằng những mẫu xe và giải pháp được giới thiệu trong chương trình vừa rồi sẽ cho quý vị những gợi ý để sở hữu những mẫu xe xanh trong tương lai. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào mỗi 8 giờ 50 phút sáng Chủ nhật hàng tuần trên VTV1.